cảm giác là con người ngày nay đối xử với nhau tệ hơn trước vậy ta. Mình cũng hay thường nghe mấy người lớn nói là cái xã hội hiện đại này làm cho con người ích kỷ hơn, ít tin tưởng nhau hơn, ít quan tâm đến nhau hơn ngày xưa. Không lẽ mình cũng đồng ý với nhận định đó luôn rồi sao? Khoan, cái này không biết có bằng chứng khoa học không? Để lên Google kiếm thử coi nghiên cứu tâm lý học xã hội có ai nghiên cứu chưa, số liệu thế nào, rồi mới nói được chứ. Nếu đã là nhận xét về con người và xã hội đó thì một mình nói thì cũng chỉ là chủ quan của một người thôi à. Để coi coi. Trước hết phải xác định mình đang nói về cái gì. Đối xử tệ hơn. Đối xử tệ hơn không phải là một biến số khoa học à. Nếu mà mình muốn nghiên cứu cái cụm từ này thì phải tách nó ra thành những đặc điểm có thể đo lường được. Chẳng hạn như hành vi vì lợi ích của người khác, sự hợp tác, niềm tin xã hội, tính ái kỷ, lòng vị tha, hành vi gây hấn. Như vậy thay vì hỏi một câu rất rộng là con người có tệ hơn không thì mình phải hỏi từng câu thế này. Con người có ít giúp đỡ nhau hơn không? Ít hợp tác hơn? Ít tin tưởng nhau hơn? Có ích kỷ hơn không? Và quan trọng nhất là mấy cái đó có thực sự thay đổi theo thời gian hay không? Rồi, câu hỏi đầu tiên là con người có ngày càng ích kỷ hơn không? Để kiếm coi. Kiếm được rồi. Năm 2024, một phân tích tổng hợp đã xem xét 120 mẫu nghiên cứu độc lập với tổng cộng 103.829 người, nhằm tìm hiểu mối liên hệ giữa tuổi trưởng thành và hành vi vì lợi ích của người khác. Kết quả tổng thể cho thấy người lớn tuổi có mức hành vi vì lợi ích của người khác cao hơn người trẻ, mặc dù mức chênh lệch không lớn. Một số phân tích còn cho thấy mức độ này có thể tăng đến giai đoạn trung niên rồi thay đổi về sau. Từ từ, chỗ này phải cẩn thận. Kết quả này có nghĩa là tuổi tác làm con người trở nên tử tế hơn hả ta? Không thể kết luận như vậy được. Phần lớn dữ liệu trong phân tích này không phải là dữ liệu theo dõi cùng một người từ tuổi 20 cho đến tuổi 60. Nói cách khác thì nghiên cứu chủ yếu chỉ cho biết là những người ở các độ tuổi khác nhau có mức hành vi vì lợi ích của người khác là khác nhau. Chưa thể nói chắc là một người sẽ trở nên như thế nào khi họ lớn tuổi hơn à. Nhưng ít nhất kết quả này cho ra một thông tin khá rõ là dữ liệu không có ủng hộ giả thuyết đơn giản rằng con người càng lớn tuổi thì càng ích kỷ, không có chuyện đó. Nếu giả thuyết càng già càng ích kỷ đúng một cách phổ quát, kết quả như vậy đúng là không có nên kỳ vọng chút nào. Ok, cái câu hỏi thứ hai là về tính ái kỷ. Để kiếm coi. Có một nghiên cứu nổi tiếng năm 2008 đã phân tích 85 mẫu sinh viên đại học Mỹ, tổng cộng 16.475 người, trong giai đoạn 1979 đến 2006. Các tác giả nhận thấy điểm số về tính ái kỷ tăng theo năm khảo sát. Kết quả này sau đó được sử dụng khá nhiều để lập luận rằng các thế hệ trẻ ngày càng ái kỷ. Nếu chỉ nhìn vào nghiên cứu này thì mình có thể dễ dàng đi đến kết luận đó. Nhưng mà từ từ, ở một nghiên cứu khác năm 2024 mới hơn, thì một phân tích tổng hợp lớn hơn nhiều đã xem xét 1.105 nghiên cứu với 1.621 mẫu, tổng cộng là có tới 546.225 người tại 55 quốc gia.
với dữ liệu từ năm 1982 đến năm 2023 lận. Ái chà, để coi. Kết quả lần này lại cho thấy điểm tính ái kỷ tự báo cáo có xu hướng giảm theo thời gian, chứ không tăng. Vậy là phải kết luận sao đây? Hai cái kết luận ngược nhau. Ít nhất mình không thể nói được là người ngày nay ngày càng ái kỷ. Không có đủ bằng chứng rồi. Hai cái nghiên cứu này chỉ phát hiện được một xu hướng. Mà chỉ xu hướng thì không có đồng nghĩa với một kết luận chung về toàn bộ xã hội được. Hai cái đó hoàn toàn khác nhau. Thôi bây giờ sang câu hỏi thứ 3. Câu hỏi thứ 3 là niềm tin giữa con người với nhau có giảm không? Gõ vào ô tìm kiếm. Từ khóa là nghiên cứu về niềm tin xã hội. Thấy một cái nghiên cứu đây. Tuốt ở Mỹ. Một khảo sát xã hội tổng quát từ năm 1972 đến 2012 với 37.493 người trưởng thành. Có luôn dữ liệu từ học sinh lớp 12 luôn, gồm 101.633 người trong giai đoạn 1976 đến 2012. Kết quả cho thấy niềm tin giữa người với người giảm đáng kể trong giai đoạn đó. Niềm tin vào nhiều thể chế xã hội cũng giảm luôn. Như vậy thì ít nhất ở Mỹ trong giai đoạn 1972 đến 2012 thì mình có cơ sở để nói là con người ít tin tưởng người khác hơn trước. Ủa? Nhưng mà ví dụ, nếu mình thấy một người 60 tuổi ít tin tưởng người khác hơn người 20 tuổi, thì tại sao lại như vậy ta? Để coi, trong nghiên cứu này có đề cập đến 3 khả năng. Một là tuổi tác thực sự làm thay đổi niềm tin. Hai là hai cái nhóm tuổi 60 và tuổi 20 này thuộc hai thế hệ khác nhau. Ba là cả hai thế hệ đã lớn lên trong những điều kiện xã hội khác nhau. Nếu mà biện luận như vậy thì nghiên cứu này chỉ cho thấy thời kỳ lịch sử đóng vai trò khá là quan trọng thôi, chứ không thể giải thích đơn giản rằng do tuổi già. Nghĩa là con người cứ già đi thì sẽ mất niềm tin hơn. Không có chuyện đó. Như vậy thì câu hỏi thứ 4 là nếu con người ít tin nhau hơn thì họ có hợp tác với nhau kém hơn không? Chắc là khả năng hợp tác cũng giảm chứ. Để tìm số liệu chứng minh coi. Một phân tích tổng hợp năm 2022 đã xem xét 1.506 nghiên cứu, 2.271 mẫu nghiên cứu tại 70 xã hội về sự hợp tác giữa những người không quen biết nhau. Những nghiên cứu này thường sử dụng những trò chơi kinh tế, trong đó người tham gia phải lựa chọn giữa lợi ích cá nhân và lợi ích chung. Kết quả đâu? Đây. Con người ở nhiều xã hội khác nhau đều có khả năng hợp tác với người xa lạ. Mức độ hợp tác có khác nhau giữa những xã hội khác nhau. Tuy nhiên, khả năng hợp tác với những người không quen biết vẫn là phổ biến. Cái này cũng có lý. Sống trong thành phố hiện đại này mình đâu có quen chủ quán ăn nào đâu. Không quen shipper luôn. Không quen công nhân làm đường nào. Vậy mà vẫn sống tốt nè, có sao đâu. Vậy là toàn bộ hệ thống vẫn vận hành dựa trên sự phối hợp giữa những người xa lạ. Do đó, không thấy bằng chứng cho thấy sự suy giảm khả năng hợp tác của con người. Ủa? Vậy dữ liệu hiện nay cho phép kết luận gì ta? Có phải toàn bộ loài người đang ngày càng đối xử tệ với nhau không? Không, chưa có bằng chứng đủ mạnh để kết luận như vậy. Nhưng mà rõ ràng là mình và có lẽ rất nhiều người khác nữa lại có cảm giác rằng con người ngày nay đối xử với nhau tệ hơn trước mà. Tại sao mình vẫn có cảm giác con người ngày nay đối xử với nhau tệ hơn trước? Có khi nào khả năng là
Xã hội thực sự đã thay đổi. Cách con người làm việc, giao tiếp, cạnh tranh và xây dựng các mối quan hệ ngày nay rất khác trước. Chỉ là thay đổi thôi, chứ không có đồng nghĩa với tệ hơn nha. Và mình ngộ nhận cái sự thay đổi này là tệ hơn, là do mình ngộ nhận chủ quan thôi. Một khả năng khác là do mạng xã hội. Ngày trước á, nếu một người cư xử thô lỗ với một người khác ở một nơi nào đó, gần như mình đâu có biết chuyện đó. Ngày nay thì khác. Một vụ cãi lộn, lừa đảo hay một cử chỉ xấu đều có thể được quay lại rồi tung lên mạng, rồi ai cũng nhìn thấy hết trơn. Ủa vậy? Những cái hành vi này thực sự xảy ra nhiều hơn, hay chỉ là do mình nhìn thấy chúng nhiều hơn trên mạng ta? Khác nhau à. Còn có một khả năng thứ ba nữa là có khi nào chính bản thân mình cũng bị thay đổi theo tuổi không ta? Có khi khi còn trẻ, mình ít va chạm hơn, gặp ít kiểu người hơn, ít kinh nghiệm sống hơn, ít các mối quan hệ, ít tiếp xúc với những cách cư xử khác nhau của nhiều người khác. Cho nên hồi trẻ mình thấy bình thường. Bây giờ càng lớn càng có nhiều trải nghiệm rồi kinh nghiệm, rồi mình nhận ra rõ hơn những cách cư xử mà mình không có chấp nhận được. Tiêu chuẩn đối nhân xử thế của mình cũng khắt khe hơn. Ai chà, nhiều khả năng quá. Biết cái nào đúng bây giờ? Muốn biết kết luận nào đúng thì phải nghiên cứu tiếp tục thôi. Mình cần thêm nhiều nghiên cứu trực tiếp nữa. Phức tạp rồi đây. Thôi, nói tóm lại, chưa có bằng chứng khoa học nào khẳng định được một cách tổng quát là con người ngày nay đối xử với nhau tốt hơn hay là tệ hơn ngày xưa. Có chăng chỉ có những nghiên cứu cụ thể về một hành vi, một nhóm người nào đó trong một khoảng thời gian ở một nước cụ thể mà thôi. Và nên nhớ là từ một kết quả nghiên cứu cụ thể không có được tùy tiện mà khái quát hóa thành điều mình đang muốn nói. Khoa học phải dừng lại ở mức mà bằng chứng cho phép, chứ không thể diễn giải theo ý muốn chủ quan của mình được.